anh sẽ yêu mãi thôi, yêu em đồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đôi ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi, em có nghe trong tim bao tiếng yêu vang lên dành cho em đó. Người anh yêu ơi, mơ ước chỉ xa xôi, em biết không em ơi. I love you. Mãi thôi, yêu em nồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đời ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm được tình ta.
nơi giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Về đây mình có nhau luôn chẳng bao giờ buồn. Không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh. Không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tim một con đường trắng chung. Nguyên một căn nhà bé xinh xinh một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới còn anh là chú rể. Mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Anh là mây người hướng còn em là trăng là vương. Anh đi nơi đâu, anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng nhất. Anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em lại. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc. Em đi theo anh, em theo anh về làm dâu. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thênh thang. Dọc ngang một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung với kiếp sân ga. Sinh ra trong đời làm thân đương bách đi xa. Tàu đi tàu bỏ sân ga. Tàu đi tàu vẫn đi xa. Tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Quan này một bạn một thổ muôn thì là chắc chị chàng cũng gặp nhiều đuôi chị chàng buồn tay mày ba sang mấy mày bạn có mấy á có dụng chưa nào. Rồi cảm ơn anh ơi. Tôi là chú của cô dâu. Tôi xin thay mặt bên toàn thể mọi người gái tôi xin cái lời với cả các ông bà của toàn thể và con nội ngoại bên họ người ta xin tự giới thiệu tôi là Tesrai và Kim. Còn đây là bố của cô dâu, đây là mẹ của cô dâu, còn đây là anh cả của cô dâu, còn đây là ông của cô dâu, còn đây là bà nội, còn đây là bác của cô dâu,
còn đây là tất cả những thành phần còn bảo là sau nữa còn chiếc xe xin thưa lời với bên họ nhà gái à, nhà trai xin thưa lời hôm nay cũng nhân dịp là giao đứa cháu dâu mong với đoàn bên họ nhà trai tiếp nhận và tiếp tục vun đắp và chỉ bảo cho cháu để cháu trưởng thành hơn nữa để xây dựng hạnh phúc gia đình tại quê hương rút cũng được, tại quê hương đất Cửa Long cũng được. Đó là vấn đề là hai cháu sau này sẽ tự quyết định cái cuộc sống của hai cháu, nhưng mà mình cũng phải vun đắp và chia sẻ cùng nhau đồng hành cùng hai cháu để hai cháu trưởng thành hơn nữa trong cái đường đời của mình. Và cuối cùng cũng có chị Hơn xin thay mặt bên họ nhà gái cũng xin chúc tất cả các cụ ông bà toàn thể bà con người ngoại và bên họ nhà trai cho nhiều sức khỏe, cho nhiều may mắn. Xin cảm ơn. Xem ngàm lấy ông à, thằng này
sai toàn lấy xi ăn hồ xiam ca xiam a ha a ha thằng nó vui mi am xem ngà phai ông a thằng nó tai mi vui xem ngà lấy ông a thằng nó sai toàn lấy xi ăn hồ xiam ca xiam a ha. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm say, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui tươi phớt. Tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm say, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Là
tay cùng nhau về. Lòng chúng ta đã có nhau và trái tim của ta cùng chung nhịp. Từng giấc mơ nhìn xót xa giờ sẽ qua vào trong niềm vui này. Đừng nói lỡ tình thiết tha, người thiết tha mà trong lòng yêu người. Người yêu em sẽ luôn yêu anh. Oh, vì yêu mà ta không vui buồn. Oh, yêu đừng lừa dối mà yêu thật chân thành. Người yêu em sẽ luôn yêu anh. Oh, vì yêu mà ta không vui buồn. Oh, yêu đừng lừa dối mà yêu thật chân thành. Nhìn vào trong mắt em yêu, cầu mong em sẽ vui hơn. Người bên em mãi yêu em, không một lời dối gian. Nhìn vào trong mắt em yêu, cầu mong em sẽ vui hơn. Nụ cười luôn mãi trên môi, yêu cuộc đời thiết tha. Hãy yêu đi người yêu ơi, cách ngăn mai sẽ qua đi. Nếu trái tim còn đam mê, đừng ngày buồn khi yêu. Hãy yêu đi người yêu ơi, trái tim anh đã bên em. Giấc mơ em còn thơ ngây, nhìn cuộc đời em đêm. Cho anh yêu em nghe xót xa kia, rồi mai xa. Cho anh yêu em nghe nhớ thương sao vừa lướt qua. Và anh bên em niềm vui say, chợt nhận ra trong tim có nhau nhiều. Mình sống mãi với ngày, sống mãi với ngày mơ. Em yêu hỡi, hey. Tình của mình, hey. Đã sống mãi bao giờ xa đi qua mãi rồi. Sẽ yêu nhau trong mong chờ. Em yêu hỡi, cuộc tình này sẽ bên nhau cho nhau yêu thương dài lâu. Em yêu hỡi, cuộc tình này đến khi anh bên em trong tim nồng say. Một lần yêu mong dài lâu, một lần yêu con tim bỏ quên. Quên nỗi đau không cần chi, làm theo mỗi trái tim ước mơ. Lấy trái tim yêu của tôi, tặng người tôi đang yêu mà thôi, không dối gian. Một lần yêu mong dài lâu, một lần yêu con tim bỏ quên. Ô tuyệt vời không cần chi, làm theo con tim yêu mà thôi. Lấy trái tim yêu của tôi, tặng người tôi đang yêu mà thôi, không dối gian. Nhìn chung xa
ai còn vẫn vương sông hồ. Mà nơi đây bỗng dừng bước theo du, ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một kết tương. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao, cùng đàn em trong vườn xuân. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao, cùng đàn em trong vườn xuân. Tháng 3
quân ngay voi đi vào hồi trên lưng voi âm âm trời xuống quay bay cánh bơ la thênh thang gió đại ngàn nao nao tiếng chiên ngân lắc lư che siêu cần à nào voi ơi hey bước dồn chân hôm nay ai cho chim kéo về làm tổ, ai cho đôi trai gái yêu nhau. Như vậy là nghi thức lễ tân hôn hạnh phúc trăm năm cho đôi tận lan tận dài dần chính thức được bắt đầu. Lần đầu tiên cho phép yêu nhau nữa, xin thay mặt tụi em những người thực hiện chương trình đại diện cho dịch vụ tiệc cưới Loan Công đến phân một xã Tâm Thắng huyện Cư Chút tỉnh Đắk Nông, trung tâm sân khấu dân nhạc ánh sáng đến đi cao ban nghệ thuật tỉnh Đắk Lắk, hai bên gia đình chính quyền địa phương sở tại và đặc biệt là cô dâu chú rể, xin gửi đến toàn thể quý vị lời hỏi thăm ân cần, lời kính chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Lúc cuối chương trình nội dung từ nghiệp khoa hoàn tuyên bị mạng hẹp rộng ở dòng mai tây sang sông hậu thông tứ lùm vất ở tây khang giang đồn ngất có e ra cầu tuôn hệ kẻ kê tên nội được sang vất chỉ trang phung gọi đồng tàu hồ giáp dù niềm nắp lắp chơi đi ngơi rồi ách mùi bị con cá xa chào tòa trồn đồn râu cho đây y rô bên là gọi dâu hồng ngươn rồi này đồng lúc hôm thủ trang phí la gọi xe tình này cây vất cả tình nằm nìa chỉ trang yông tay con chỉ kèm ác của tuần này có bí mê chỉ trang gặp yên màu đồn ta tên ấy thương phàm đâu tôi sẽ tự lập ea ý bò lầm thấp ý đất phân trắng ý nàng thuộc bác xót xe tâm ấy tâm hồn này hà lòng cài tay lên đến la là kính thưa quý vị thân mến, một năm thì bắt đầu từ mùa xuân, tình yêu thì bắt đầu từ tuổi trẻ. Nếu như mùa xuân đem lại sự hương thịnh sinh linh mọi vạn vật, ngày vui trong đại lễ tân hôn đem lại cho tuổi trẻ hạnh phúc lứa đôi. Yêu và được yêu đó là điều cuối mọi con tim, và đó chính là món quà quý giá mà cuộc sống đã ban tặng cho loài người chúng ta. Yêu nhau mấy đời sông qua, tâm đầu ý hợp mặt mà nên duyên, được sự cho phép của hai bên gia đình cũng như chính quyền địa phương. Hôm nay ngày lành tháng tốt, ngày 15 tháng 5 năm 2022, nhằm ngày 15 tháng 4 năm Nhâm Dần,
đôi bạn trẻ đi đến hôn nhân. Và đây cũng chính là lý do để tất cả quý vị chúng ta đã có mặt ở đây tân hôn ngày hôm nay. Xin quý vị cho một tràng pháo tay thật lớn cùng chúc mừng. Và các quý vị, bao nhiêu tháng đợi năm chờ, phút giây hạnh phúc bây giờ là đây. Xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng mắt về cộng hòa tình yêu để chào đón tô tân lan hạnh phúc cho năm. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời chủ đề Irabel, xin duyên cùng cô dâu Hồ Ngân cùng tính về sân khấu ạ. Chương đồng rau từng phải bốc giả lô băng ăn thưa quý vị đang hiện diện tại sân khấu ban tổ chức ngày hôm nay đó chính là trai tài gái sắc, một cặp vệ sinh. Kính thưa quý vị, đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tâm tạo sức mong mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở cho đời con. Khi ta tâm là mà máu biết chắc sẽ bị phô chiếm bà ý bươi lần chẳng tạp người mối xoạ xẹp mà phổ bác vì ăn qua đôi màu và tuổi vùng rong dọa lê tọc kê mạng dâu ý tôi bó nặng đi đi rong mà bị chiếm bà ở bà chiếm rồng. Sau đây chúng tôi xin được chuyển trọng kính mời hai bên gia đình. Đầu tiên về phía họ nhà trai thân thương, quý anh Marabel và quý chị Miriam, thân sinh vô máu của chủ đề Irabel Vương Trông, xin trân trọng kính mời cháu về ra mắt hôn trường. Và với lòng vị đại diện họ nhà trai đó là anh Marabel ạ. Và tiếp theo chúng tôi xin được trân trọng kính mời về phía họ nhà gái thân thương, đến từ chị thôn 1 ban Cực La Thương, Quảng Khê, Đắk Nông, Đắk Nông, xin trân trọng kính mời quý ông Ama Cà Tăng, quý bà Mỹ Tăng, thân sinh vô máu của cô dâu Hờ Ngân, xin kính chào kính mời quý ông bà cùng tên về sân khấu ạ. Xin kính mời anh Kasrai ạ. Và sau đây MC Nham sẽ đến 1, 2, 3, hai bên gia đình và cô dâu chứ định sẽ cúi đầu chào quý vị. 1, 2, 3. Và quý vị, để đáp lại tình cảm yêu thương đó, để cùng chung vui chúc mừng một lễ tân hôn hôm nay, đại diện gia đình chúng tôi có lời phát biểu cảm ơn quý khách. Đầu tiên xin được trân trọng kính mời về phía họ nhà trai đó là anh Manuel ạ. Bên họ chồng một chắc cái chị chàng mình nghe trong dòng tay một tay ra cái quý từ tốt chân vợ sang mê sẽ tốt nè bộ lạc mà cái lạc kẻ ngang hồng hồng chị chàng dòng tay sẽ nâng tên nhạc hôm nay sẽ xin một quần nâng quần hước sẽ xin nhạc đo chô một tay bên này nhạc sẽ xin bị cuốn ủng mộ nhô nâng trang tình yêu hôm nay có lời chắc cái tí bây giờ nâng tộc rẽ hồ của dân cơ rồi bây giờ dân cạc này có bác hồ của sang mây cầu vị trí chàng mình đẹp trong dòng tay một tay là cái bây là bình gấp cái năm muôn ở đây trong hồ là chắc cái chi chàng ở đây bằng nâng hồ quầy đập nam giặc chân nâng tới đây còn thờ là được lạch chắc ở đây ô nâng tới vết cái trúc ở phương cái sang có mạng mây hồ quầy xoay trăng đập nam giặc chân ở tới đây cái nhìn nàng cây còn thờ được lạch chắc lưu ở đây đây là còn chắc hồ là chắc cái chi chàng xin cây lưu hay mai cái tình này cây băng ăn một chuỗi. Thưa quý vị, để đáp lại tình cảm yêu thương đó thì cùng chung lời chúc mừng để đáp lại sự yêu thương của họ nhà trai. Và sau đây đại diện họ nhà gái cũng có một lời phát biểu cảm ơn. Xin mời anh Kasrai cũng có lời phát biểu. Xin kính thưa các cô ông, cô bà, toàn thể cô bác, anh dì của tất cả bên họ nhà trai. Tôi là chú của con dâu Hồng Anh, cũng xin thưa chuyện đôi lời đối với đại diện của đoàn với họ nhà gái nhà trai. Trước tiên tôi cũng xin cảm ơn sự tiếp đón rất là nồng nhiệt và rất nhiệt tình từ hôm qua đến hôm nay đối với họ nhà gái chúng tôi. Thứ hai, tôi xin nhắn nhủ và gửi gắm cháu Hồng Ân đã làm dâu, cháu Erben đã là rể của nhà chúng tôi, thì mong tất cả các phái đoàn bên họ nhà trai chiếu cố và chỉ bảo cho cháu để cháu trưởng thành hơn nữa. Tuy cháu có lớn nhưng mà chưa có hôn, vấn đề là chúng ta phải vun vén và chia sẻ
cùng đồng hành với các cháu để các cháu trưởng thành hơn nữa trong cuộc đời của mình. Và tiếp theo, tôi xin trân trọng cảm ơn tất cả thân khách quý đã dành thời gian và ngọc của mình đến dự buổi tiệc lễ thành hôn của hai cháu hôm nay. Cuối cùng, tôi xin chúc tất cả các quý vị thân khách quý cùng toàn thể quan viên và bốn họ thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thắng lợi. Xin trân trọng cảm ơn. Hãy để cùng chúng ta sẽ chỉ cho bánh ngọt ngào hạnh phúc cho ngày cưới ạ. Night and day, you're my all-time love.
nhạc sập sình, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Nhạc sập sình, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Nhạc sập sình, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng.
nhìn ông Tư ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình.
xuôi, dâu giới để hiền tính quá chị xuôi ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tội mình đến luôn chuyện gì với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức phút giây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng, cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trinh nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
We'll be right back.
còn bên ta, một ngọn lửa hồng sáng rực rỡ, một ngọn lửa hồng bồi hồi cháy vơi. Ơi cao nguyên, em thương ai bên núi đang chờ ai? Một ngọn lửa hồng từ bao la, ngọn lửa tìm về với cội nguồn, ngọn lửa bồi hồi cháy vơi. Ơi cao nguyên, những chiến sĩ cao nguyên bên anh lửa.